Chúng ta đang đứng trước một cái cây sồi rất là cổ và được diễn giải bằng lịch sử bằng một tấm biển. Thì con có thể giải thích cái nội dung của tấm biển này như thế nào? Thì đây là cái cây cổ thụ mà đã chứng kiến cái nạn treo cổ người Mỹ gốc Phi ở Mỹ vào từ những năm 1877 đến 1950. Thì vào thời điểm đó, sau cái cuộc nội chiến ở Mỹ thì hàng ngàn người Mỹ gốc Phi là nạn nhân của cái bạo lực đám đông và cái nạn treo cổ. Bởi vì khi đó rất là nhiều người Mỹ trắng ở phía Nam họ phản đối cái quyền tự do và cái quyền bình đẳng của người Mỹ gốc Phi, nên là họ đã lập ra những cái nhóm kiểu như da trắng thượng đẳng để mà khủng bố những cái người Mỹ gốc Phi bằng cách treo cổ họ. Và thậm chí chính quyền tiểu bang và liên bang ở những cái bang miền Nam cũng dung túng cho những cái nhóm khủng bố đó, nên là họ không có trừng phạt những người Mỹ da trắng thượng đẳng với cái thuyết là da trắng thượng đẳng mà đã giết hại và treo cổ những người Mỹ gốc Phi. Nên là đó là một cái những trang lịch sử rất là đen tối của nước Mỹ về cái nạn phân biệt chủng tộc. Bây giờ thì cái đảng Ba Ca đó thì ở tình trạng nước Mỹ như thế nào, con có biết không? Thì bây giờ thì không ai mà dại dột mà công khai mình là người của đảng KKK nữa, nhưng mà dĩ nhiên là cũng có một bộ phận người Mỹ họ vẫn giữ trong mình cái tư tưởng là da trắng thượng đẳng, cho nên là cái sự đấu tranh chống phân biệt chủng tộc ở Mỹ thì thực ra là vẫn còn dai dẳng. Thì giờ đây chúng ta có thể bình yên đứng dưới cái gốc sồi này để ngắm nhìn những cái cây chùm gỡi thả những cái bộ rễ cái sinh xuống trong cái không gian yên bình. Nhưng mà vào những năm mà sau nội chiến nước Mỹ thì cũng có những đây là một cây sồi cổ mà nơi này cũng đã từng diễn ra những cái cuộc treo cổ, và người ta đã giữ lại cái cây sồi này như là một chứng cứ của lịch sử để nhắc nhở rằng chúng ta cần phải sống bình an và không có cái sự mà kỳ thị về màu da sắc tộc, để sống trong một không khí hòa bình, thân thiện, ấm áp.